Khi các bạn bật khóa điện, nhấn công tắc đề mà các bạn chỉ nghe tiếng dưa leo đề máy tành tạch như này, các bạn sẽ loại trừ công tắc đề, mạch điện đề đến dưa leo đề của xe. Tiếp theo thì các bạn sẽ tiến hành, các bạn sẽ kiểm tra motor đề. Và bên trong này là vị trí của motor đề. Để kiểm tra được motor đề, lần lượt các bạn sẽ tháo mở bựng nhựa này